Chị ơi chị mua snack nhà mình cho Phúc đi ạ. Không, tôi không mua đâu. Từ từ chị có thể ăn thử ạ. First Ăn thử blood. á? Ok, vậy được. Ngon đấy, bao nhiêu tiền? Dạ một combo như thế này chỉ có giá 89k thôi ạ. Double kill. Tiền. Chị ơi khăn giấy này. Triple kill. Thôi được, lấy cho tôi một combo. Dạ đây ạ.